3年前的恩怨便在今日了。去吧！佛怒火莲。 Khi kình khí tan đi, từ trong cỗ năng lượng cuồng bạo, hai thân thể tả tơi trên mặt tràn đầy những vết rách cũng dần hiển lộ. Bất chợt, ánh mắt đang nhắm chặt của Tiêu Viêm bỗng dưng mở ra, mang theo sát ý, anh ấy cũng liền lao thẳng về phía Vân Sơn. Ở phía xa, vừa ăn một đóa hỏa liên, Vân Sơn vẫn còn choáng váng. Thế nhưng khi thấy Tiêu Viêm lao tới, hắn ta cũng phải lập tức bỏ chạy. Đáng tiếc, tốc độ của hắn ta vẫn là không đủ. Ở phía sau, chỉ trong giây lát, Tiêu Viêm cũng đã đuổi kịp. Rất nhanh, thanh âm anh ấy đã liền vang lên quát: "Lão cẩu, trả lại món nợ cho Tiêu gia ta." Tiếng quát vừa dứt, Tiêu Viêm lại tiếp tục tăng tốc truy đuổi. Ở phía xa, thấy vậy, Vân Vận thanh âm nặng nề nói: "Tiêu Viêm, không được." Dứt lời, âm thanh vừa đến tai, Tiêu Viêm như chậm lại. Lúc này, tâm tình anh ấy có chút dao động. Ở phía xa, đám người Hải lão hồi hộp, chỉ cần Tiêu Viêm ra tay, như vậy trận chiến này có thể kết thúc rồi. Và sau một hồi, ánh mắt Tiêu Viêm trở lạnh tanh, thanh âm đã liền vang lên quát: "Vân Vận, Tiêu gia nợ máu, phải có người đến bồi thường." Lời nói vừa dứt, Tiêu Viêm như chút được gánh nặng, mang theo cỗ năng lượng mạnh mẽ, quyền cước cũng liền đập mạnh vào người Vân Sơn. Bị một đòn này, Vân Sơn chính thức ngã xuống, còn ở phía trên, Tiêu Viêm đã liền lao xuống. Giữa không trung, thanh âm đã liền vang lên quát: "Lão cẩu, đây là thay cha ta đánh, đây là vì Tiêu gia tộc đánh, đây là vì nhị ca của ta đánh, đây là vì đại ca của ta đánh." Mỗi lời dứt ra, Tiêu Viêm lại nện mạnh lên người của Vân Sơn một cái. Chỉ trong phút chốc, anh ấy đã liên tiếp tung hàng trăm quyền nện vào người Vân Sơn. Thời khắc này, Tiêu Viêm như phát tiết, từng loại thống khổ 3 năm vừa qua lại ùa về. Tất cả những chuyện Vân Lam Tông gây ra làm Tiêu Viêm phẫn nộ. Cuối cùng, một đòn toàn lực đánh ra, một vụ nổ nhất thời bạo phát, thân thể Vân Sơn cũng liền bị Tiêu Viêm chấn bay xuyên qua vách núi. Ở phía dưới, chứng kiến Tiêu Viêm lấy mạng lão sư của mình, Vân Vận như gục ngã, nàng cũng liền chạy tới. Xa xa, nhìn cảnh tượng này, Hải Ba Đông thở dài tự cảm thán nói: "Tiểu tử này, xem ra mấy năm nay chịu không ít thống khổ." Đúng vậy, ngày sau, Vân Lam Tông có lẽ sẽ bị xóa tên khỏi Gia Mã Đế Quốc. Còn Tiêu Viêm, sau một chưởng kết liễu Vân Sơn, thanh âm anh ấy vui mừng, hướng Dược lão nói: "Lão sư, thành công rồi." "Tiểu tử, không ngờ ngươi lại liều lĩnh như vậy." "Lão sư, mau, bắt lấy thi thể tên kia, đấu tông cường giả hai cốt." Nghe vậy, Dược lão mới chợt nhớ ra chuyện này. Ngay lập tức, ông liền phóng người hướng về phía thi thể Vân Sơn. Tuy nhiên, thân ảnh vụ hộ pháp đã lướt đi từ trước, đồng thời thanh âm quỷ dị vang lên nói: "Dược Trần, ngươi xuống tay chậm một chút rồi." Nhìn vụ hộ pháp tóm được thi thể của Vân Sơn trước, Dược lão sắc mặt nhất thời trầm xuống quát: "Ngươi chán sống?" "Ha ha, ai chán sống còn chưa biết đâu." Dứt lời, xách cỗ thi thể kia lên, sau đó hắn ta liền tách linh hồn Vân Sơn ra khỏi thể xác. Nhất thời, thanh âm đã liền vang lên quát: "Bổn hộ pháp nói rồi, Vân Sơn, bất kể chuyện hôm nay như thế nào, ta nhất định sẽ đem ngươi bắt về hồn điện." Cửu bách quỷ phệ hồn. Tiếng thét chói tai hạ xuống, một cỗ khắc vụ quỷ dị đột nhiên từ trong cơ thể vụ hộ pháp bùng phát ra, đem linh hồn thể Vân Sơn vây kín. Giờ khắc này, trước mặt mọi người, một làn khói đen quỷ dị tràn đầy tử khí cũng liền hiện ra. Chứng kiến cảnh tượng này, Vân Vận sợ hãi. Ngay lập tức, nàng cũng liền lao lên cứu lấy sư phụ. Ở phía xa, nhét một viên đan dược vào trong miệng, Tiêu Viêm yếu ớt nói: "Lão thư, tại sao lại như thế này?" Tên kia đang cắn nuốt linh hồn Vân Sơn, không nghĩ tới hắn ta lại có thể cắn nuốt linh hồn để tăng cường thực lực. Kế tiếp làm sao bây giờ? Không thể để cho hắn thuận lợi cắn nuốt linh hồn Vân Sơn. Dứt lời, cầm huyền trọng xích, Dược lão liền đánh ra một chưởng về phía đoàn hắc vụ kia. Thế nhưng khi nó va vào đoàn hắc vụ, đã ngay lập tức tiêu biến. Lúc này, phù hộ pháp cười vang nói: "Dược Trần, ngươi nghĩ bằng vào ngươi có thể phá được bí pháp của hồn địa ta sao? Vân Sơn bỏ mạng rồi, ta cũng nên thu lại đồ của hồn địa thôi." Nghe được thanh âm từ hắc vụ kia truyền ra, đám trưởng lão Vân Lam Tông đã ào ào bỏ chạy. Thế nhưng quá muộn, ở giữa không trung, tất cả lúc này đã bị làn khói đen cùng tử khí bao trùm. Rất nhanh, toàn bộ nơi này đã trở thành một vũng xoáy. Sau đó, từ bên trong cơ thể đám người kia, một đoàn năng lượng cứ thế trào ra và bị vùng xoáy quỷ dị kia hút lấy toàn bộ. Ở phía xa, Vân Vận nhìn thấy sinh mệnh khí tức Vân Lam Tông trưởng lão nháy mắt biến đi, thanh âm liền vang lên quát: "Hỗn đản, trả linh hồn của bọn hắn trở về." Dứt lời, thanh kiếm trên tay nàng cũng liền vung ra, sau đó liền lao về phía trước. Giữa không trung, một đòn công kích mạnh mẽ cũng liền đánh ra. Đáng tiếc, vừa khi chạm tới đoàn hắc vụ, nó đã bị tiêu biến. Lúc này, Vân Vận tức giận, thân hình đã liền lùi lại. Sau đó, nàng cũng liền hô lớn quát: "Vân Lam Tông đệ tử, quản sự, trưởng lão nghe lệnh, kết trận." Nương theo đó, lấy Vân Vận làm trung tâm, một trận pháp khổng lồ đã liền thành hình. Thấy vậy, phù hộ pháp hử lạnh quát: "Đúng là không biết tự lượng sức mình." Dứt lời, những sợi xích mang theo mũi đao sắc nhọn đã ngay lập tức lao thẳng về phía Vân Vận. Lúc này, tình thế là vô cùng nguy hiểm.
Chứng kiến cảnh tượng này, Tiêu Viêm hai cánh khẽ động, anh ấy định lao tới cứu Vân Vận thì bất ngờ ở phía xa một đạo thân ảnh đã lao tới. Chỉ trong tích tắc, Nạp Lan Yên Nhiên đột nhiên xuất hiện, sau đó nàng liền đánh bay đi những sợi xích kia, cứu nguy cho Vân Vận. Thấy vậy, Vân Vận giật mình nói: "Yên Nhiên, ngươi thật sự đột phá sinh tử môn sao?" "Lão sư, Vân Lam Tông đã xảy ra chuyện gì?" "Yên Nhiên, Vân Lam Tông sợ là phải xong rồi." "Chuyện này là ai làm?" Ngươi là Tiêu Viêm, làm sao ngươi lại ở đây?" "Không nghĩ tới vài năm không gặp, ngươi cũng đã đạt tới trình độ này rồi." "Vân Lam Tông là ngươi làm sao?" "Tiêu Viêm, ngươi có việc gì liền hướng về phía ta mà tới, làm gì phải phiền phức tìm Vân Lam Tông? Việc này đối với ngươi không có quan hệ gì, ngươi không có tư cách, cũng không có bổn sự. Lão sư ngươi ở kế bên người ngươi đấy, sao không mở miệng hỏi một chút sự tình đi?" "Lão sư, rốt cuộc là chuyện gì?" "Mấy năm nay ta cũng bị giam lỏng, nhưng sự tình kia đều là sư tổ ngươi nhất thời hồ đồ làm ra. Yên Nhi, để sau lại tiếp tục nói với ngươi. Hiện tại ta phải vì những linh hồn bị cắn nuốt của trưởng lão Vân Lam Tông mà báo thù, giúp ta điều khiển trận thế." Dứt lời, hai nàng cũng đồng thời kết thành trận hình. Ngay lập tức, một đoàn năng lượng nhất thời bạo phát. Ở dưới mặt đất, lấy Vân Vận làm trung tâm, vô số đạo kiếm khí đã liền xuất hiện, phóng về phía vụ hộ pháp. Thế nhưng, khi đạo kiếm khí vừa lao tới, nó đã liền bị chặn lại. Tuy vậy, Vân Vận vẫn chưa dừng lại. Từ trên tay, một đoàn ánh sáng bắn thẳng trời cao. Nương theo đó, giữa không trung, một thanh kiếm khổng lồ nhanh chóng hiện ra. Chỉ sau tích tắc, dưới sự điều khiển của Vân Vận, nó đã liền bổ xuống. Đối diện với nó, thủ trảo của vụ hộ pháp đánh ra. Ngay lập tức, hắn ta đã liền phá tan kiếm khí. Nhất thời, khi kình khí bắn ra, là mọi người không khỏi sợ hãi. Cuối cùng trận pháp vỡ nát, Vân Lam Tông đệ tử ở phía dưới cũng đã chịu liên lụy. Nhất thời, tất cả đều thổ huyết. Khóe miệng có một chút cay đắng, Vân Vận trong mắt tràn ngập suy sụp, thanh âm vang lên nói: "Thật sự là trời muốn trừ diệt Vân Lam Tông ta. Hôm nay, các ngươi hai người, ai cũng trốn không thoát. Tiểu tử, linh hồn ngươi ta cũng muốn. Mọi người, chúng ta cùng hắn liều mạng. Giao hắn cho ta, ngươi mau qua bên Hải Ba Đông đi." Dứt lời, Dược lão liền dùng kình lực đẩy nhẹ Tiêu Viêm về phía đám người Hải Ba Đông. Thế vậy, Tiêu Viêm lập tức lao lên, nhưng liền bị mọi người giữ lại. Bất chợt, thanh âm buồn bã vang lên kêu gào nói: "Lão sư, người..." "Yên tâm, mặc dù hắn thực lực đại trướng, nhưng muốn bắt ta cũng không dễ dàng đâu. Bổn hộ pháp nói qua, hôm nay hai người các ngươi ai cũng chạy không thoát. Dược Trần, chẳng lẽ ngươi cho là lấy thực lực của ta bây giờ, ngươi còn có thể là đối thủ của ta sao? Muốn linh hồn của lão phu, ngươi cũng phải trả cái giá không nhỏ." "Trả giá? Bổn hộ pháp đã trả giá rồi. Kế tiếp, bây giờ là thời điểm ngươi nên kính dâng linh hồn." Dứt lời, vụ hộ pháp đã liền lao lên. Trong lòng hơi trầm xuống, Dược lão cũng không tiếp tục nói lời vô nghĩa, hùng hậu linh hồn lực lượng từ trong cơ thể ùn ùn kéo đến bùng phát mà ra. Nhìn thấy cử chỉ của Dược lão như vậy, vụ hộ pháp cười quái dị, chợt tay áo vung lên, hắc vụ cũng nhanh chóng bao trùm toàn bộ nơi đây. Đến đây thì hết tập 58/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.